bờ ghẹ, bò Mỹ 2 trái bờ ghẹ 2 trái, vô Cần Thơ, leo 2 trái ký con ghẹ vàng 12 ngàn. Anh thấy anh tiếp đậu bắp, đậu ghe hủ qua bờ ghẹ bịch bờ ghẹ. Ớt chua cà lạc, chanh dây, cà chua, khoai lang nhận 20 ngàn ký, 1 ký 20 ngàn. Dưa hấu chuối 10 ngàn ký, 1 ký 10 ngàn. Làm ngọt bao nhiêu? Người chạy nhẹ lắm giờ không đi đâu đâu. Tôi sẽ gọi là chỗ cái 7 chục 130 đổ luôn. Rồi về nhà tôi sẽ gọi là chỗ cái 7 chục 130 để đổ luôn một cái về. Tôi sẽ gọi là chỗ cái 7 chục 130 để đổ luôn. Tôi sẽ gọi chỗ cái 7 chục 130 đổ luôn. Tôi sẽ gọi chỗ cái 7 chục 130 đổ luôn. Tôi sẽ gọi chỗ cái 7 chục 130 đổ luôn. Tôi sẽ gọi chỗ cái 7 chục 130 đổ luôn. Tôi sẽ gọi chỗ cái 7 chục 130 đổ luôn. Tôi sẽ gọi chỗ cái 7 chục 130 Hay lắm. Tôi sẽ gọi chỗ cái 7 chục 130 đổ luôn. Tôi sẽ gọi chỗ cái 7 chục 130 Tôi sẽ gọi chỗ cái 7 chục 130 đổ luôn.
Gà ta thả vườn nhà là khổ 130.000 một con thế. Gà ta thả vườn nhà là khổ 130.000 một con thế. Gà ta thả vườn nhà là khổ 130.000 một con thế. Gà ta thả vườn nhà là khổ 130.000 một con thế. Gà ta Con thẻ bự 930 sổ luôn. Miên tròn ngọt 35.000, xoài tứ quý cẩm ngọt 15.000 ký, chanh hột vỏ nước nhiều 12.000 ký, măng không 15.000 ký, chanh hột vỏ nước nhiều 12.000 ký, măng không 15.000 ký, chanh hột vỏ nước nhiều 130 sổ luôn. Con thẻ bự nửa ký 70 ký 130 sổ luôn. Con thẻ bự nửa ký 70 ký 130 sổ luôn. Còn con thẻ bự nửa ký 70 còn ký 130 sổ luôn. Gà tre nè, con thẻ bự nửa ký 70 còn 130 sổ luôn. Con thẻ bự nửa ký 70 130 sổ luôn. Con thẻ bự nửa ký 70 130 sổ luôn. Chú Đà Lạt 10 1 ký, 1 ký 10.000. Chú Đà Lạt 10 1 ký, 1 ký 10.000. Chú Long An mỏng rõ đó. Tôi cái đây tôi mua hả? Tôi cái đây là tôi mua hả? Đúng rồi, em được rồi đó. Bữa đại dư dư mua mua trừ cũng được. Bán nhiêu kỳ vậy? 3 trái có 10.000. À. Dưa leo 2 kg 15 luôn.
chơi chơi chủ. Vô nào biết đó. Bệnh viện Tuyến Trên chỉ nổi trên thông báo, bệnh viện khuyến cáo tất cả người bệnh, nhân viên người bệnh khi đến khám và điều trị tại bệnh viện Tuyến Trên chỉ nổi không được tin vào những lời của các đối tượng bên ngoài bệnh viện nhằm dụ dỗ, lôi kéo đăng ký khám nhanh, mổ nhanh hoặc sang nơi khác khám bệnh để lấy tiền. Đã có nhiều người bệnh bị mất tiền khi tin vào các đối tượng này. Bệnh viện kính mời quý bệnh nhân vui lòng vào trong khuôn viên bệnh viện để đăng ký khám bệnh. Nó mà hốt em hỏi trả tiền. Qua cho bạn đi. Ở đây mấy Ở dưới là uống á, chứ không có không ai phải hốt Tới đi. Tôi về luôn hả? Về luôn nè, ở chết xe nè. Tôi anh em ngồi cái đông đó.
bao nhiêu thứ. Chỉ còn 129.000 đồng, giá siêu rẻ, số lượng có hạn. Lấy nhà luôn luôn, giảm giá cực sốc chỉ còn 3.600.000 đồng. Cơ hội mua với nhập chính hãng với giá không thể tốt hơn. Mạnh treo đi đâu, Skyline, để 6 triệu.